Quý bạn đạo có thấy chương trình này hay không? Năm sau chúng ta có thể tiếp tục cái chương trình hội thảo giống như vậy, thì mình cũng có thể học hỏi được nhiều điều từ các em. Sau đây cảm ơn chị Trần Xuân Thu và anh Trần Đình Toản cùng các em với những ý kiến rất là thành thật và chân tình. Chương trình sáng nay sẽ được tiếp tục với cuộc hội thảo bằng tiếng Pháp. Sau đây xin mời bạn đạo gặp gỡ một nhóm tu học dùng tiếng Pháp do anh Lê Đình Bảo đảm trách. Xin mời anh. Kính thưa Đức Thầy, kính thưa quý bác, quý anh chị, xin cho phép được nói tiếng Pháp để giới thiệu chương trình này, rồi sẽ dịch lại lần sau cho quý bác, quý anh chị và Đức Thầy. Chers amis, c'est le tour des pratiquants de langue française d'animer cette partie, deuxième partie, qui nous a été concoctée par le comité d'organisation. Alors, je vais introduire brièvement, et en premier, c'est de remercier l'ami pratiquant Bú Quang, qui nous a dit que nous partageons le même perfectionnement spirituel et nous avançons ensemble. Alors, donc c'est à votre tour maintenant de venir sur l'estrade dans le programme qui a été fixé par le comité d'organisation, qui est réparti en 3 questions. Premièrement, pourquoi menons-nous la vie de perfectionnement spirituel de vos vies? Quels en sont les résultats? Et troisièmement, d'où vient la foi? Alors, je vais inviter Long, Annie, pour venir animer cette partie. Voilà, donc les pratiquants de langue française se retrouvent dans la famille de vos vies. Donc maintenant, permettez que je traduise pour introduire votre groupe. Kính thưa Đức Thầy, kính thưa quý bác, quý anh chị, chúng ta được biết là có hơn khoảng, nói về ngôn ngữ là trên dưới 10 ngôn ngữ, nhưng thật ra chúng ta cùng một tư tưởng, cùng một đường lối như hồi nãy, nghĩa là bạn đạo Bửu Quang đã nói cùng tôi cùng tiến. Thì giờ đây đó là các bạn đạo Pháp, trong cái chương trình mà ban tổ chức đã đặt ra là tại sao tu vô vi, kết quả tu vô vi và niềm tin từ đâu. Thì đây là các bạn đạo Pháp nói tiếng Pháp từ khắp nơi trên thế giới sẽ cùng chia sẻ với các bác các anh chị với sự chứng giám của Đức Thầy. Xin mời các bác các anh chị và xin mời. Donc, nous saluons tous les amis pratiquants. Nous avons travaillé sur les thèmes de la vie de perfectionnement spirituel. Kính chào quý bạn đạo. Chúng tôi đã thảo luận với nhau về 3 đề tài mà nghĩa là Đức Thầy đã cho chúng ta. Thứ nhất là nghĩa là về pháp lý vô vi và hành thiền. Donc le groupe français cette année a beaucoup échangé les expériences. Nhóm bạn đạo Pháp đã nghĩa là trao đổi rất nhiều về nghĩa là những kinh nghiệm tu học. Et nous avons en fait à travers nos expériences décliné 4 étapes d'évolution de notre pratique spirituelle. Và qua cái sự tu học của chúng tôi đã nghĩa là phân tách ra nghĩa là 4 giai đoạn trong nghĩa là việc hành pháp. La première étape en fait se situe au niveau de notre caractère. Là giai đoạn đầu tiên là nhấn mạnh về nghĩa là tánh của chúng ta. Ensuite notre perfectionnement dans la vie terrestre et spirituelle. Và sau đó là nghĩa là sự tu học về phương diện nghĩa là đời sống hàng ngày và sau đó về phương diện tâm linh. Ensuite, comment nous avons en fait, grâce à ça, nous pouvons développer notre énergie spirituelle. Và nhờ cái sự hành thiền đó chúng ta đã nghĩa là đã phát triển được nghĩa là phương diện tâm linh của chúng ta. Donc les premiers en fait, je pense que nous allons plutôt parler avec les pratiquants par rapport à nos expériences, parce que faire une synthèse, c'est vrai que, enfin, pour nous, je pense qu'il est plus intéressant
que les pratiquants expriment leurs idées. Thay vì nghĩa là làm một cái nghĩa là sự tổng hợp của những ý kiến của mỗi một người á, thì chúng tôi muốn trao đổi cho các bạn, trao đổi cùng với lại các mỗi người của bạn đạo có mặt tại đây. Alors, nous allons présenter tout d'abord les amis pratiquants. Nous avons bien sûr des célébrités parmi nous que tout le monde connaît ici. Và chúng tôi sẽ xin giới thiệu cho mỗi một bạn đạo có mặt tại đây. Alors, nous présentons Khan, si je me souviens. C'est un ami pratiquant de longue date que tout le monde connaît. Hein. Ensuite, à côté, nous avons, tu peux t'exprimer, Long. Xin được, Long peut se présenter. Với bạn đạo đầu tiên là anh Khánh, ở một bạn đạo nghĩa là đã cũng hành thiền từ lâu và nghĩa là ở tại nước Réunion. Ensuite, Jacqueline. Tu peux te présenter. Vous pouvez applaudir Jacqueline, je vous en prie. Jacqueline. Bạn đạo thứ hai là chị Jacqueline. À côté de Jacqueline, Alain Canitro, please. Sau đó đó là anh Alain Canitro, mà nghĩa là ai? Remember, sorry, you remember I have a finger terrible. And à côté, Wei Hua. Là bên cạnh là chị Huệ Hòa, mà các bạn đã được biết ngày hôm qua. Et Marie-Thérèse. Marie-Thérèse. Và chị Marie-Thérèse là một bạn đạo tại Pháp Quốc. Hồi nãy tôi quên giới thiệu với các bạn là có anh Long ở Canada. Long de Canada. Langue de Canada. C'est vrai que tous ces amis pratiquants sont des amis pratiquants qui ont une expérience très riche. Mỗi bạn đạo đều có những kinh nghiệm nghĩa là phong phú. Et c'est vrai que bon, ça fait longtemps que nous n'avons pas entendu l'expérience de certains amis pratiquants. Et je pense quand même qu'il est intéressant un petit peu de les faire parler. Và nghĩa là đã từ lâu chúng ta không có được dịp nghĩa là nghe những bạn đạo nó phát biểu ý kiến. Thành thử ra có lẽ là chúng tôi xin nghĩa là mỗi một bạn đạo Alors bon, là trình bày với tất cả các bạn những kinh nghiệm mà bản thân mà các bạn đó đã có được trong là cuộc hành pháp. Donc bon, je ne sais pas s'il y a des courageux parmi nous qui veulent commencer. Chúng tôi xin mời một La vie de perfectionnement. En fait, ce que nous souhaite, c'est que vous partagez vos expériences dans la vie de tous les jours. Quels ont été vos résultats, les résultats les plus probants, en fait. Chúng tôi hy vọng là nghĩa là các bạn đạo đó sẽ trình bày những kết quả nghĩa là chất phát mà nghĩa là thực tế trong cái đời sống hàng ngày. Qu'est-ce qui t'a semblé, par exemple, Jacqueline, le plus important dans ta vie, ce qui t'a marqué le plus? Xin mời chị Jacqueline cho biết là nghĩa là những cái gì mà đã đánh dấu trong là rất là quan trọng đối với chị trong cuộc đời sống là hành thiền. Bon, ça marche bien. Oui, ça marche. She's afraid. Alors, beaucoup me connaissent ici. J'ai commencé à pratiquer il y a 30 ans. Nhiều người trong giữa chúng ta đều biết tôi và nghĩa là tôi đã bắt đầu hành thiền cách đây nghĩa là 30 năm. It's a long time. Alors, j'ai connu cette voie spirituelle par hasard. Tôi gặp được cái pháp này nhờ một sự tình cờ. Je ne cherchais rien du tout. Tôi chả có tìm kiếm gì hết. Et c'est un ami qui pratiquait les arts martiaux avec moi qui m'a dit tiens, je vais t'enseigner une méthode si ça t'intéresse. Tôi nhờ có một bạn đạo nghĩa là tập võ cùng với tôi đã nói tôi về cái pháp này, nói với tôi rằng nghĩa là tôi cứ biết một cái pháp này hay lắm, rồi tôi nói cho chị nghe. Et alors, j'ai commencé à pratiquer les exercices qui ne me semblaient pas du tout difficiles, mais qui ne le sont pas d'ailleurs. Tôi đã bắt đầu hành thiền và tôi làm những các cái pháp mà người bạn đó chỉ cho tôi.
thì tôi thấy nghĩa là những các cái điều mà phải làm rất là dễ dàng chứ không có khó khăn gì hết. Et très vite, j'ai eu des résultats et des expériences. Và tôi nghĩa là rất là mau chóng, trong một thời gian nghĩa là rất là mau chóng tôi có được kết quả và tôi có những kinh nghiệm về tâm linh. Alors le premier bénéfice, bon, ce n'était pas la santé puisque je n'avais pas de problème de santé, mais le premier bénéfice a été le pardon. Je pardonnais plus facilement. Là kết quả đầu tiên đó, đối với tôi không phải là nghĩa là sức khỏe vì tôi không có bệnh tật gì hết, nhưng mà nghĩa là kết quả đầu tiên đối với tôi đó là tôi dễ tha thứ hơn. Et puis s'est développé chez moi petit à petit le côté militaire, puisqu'il y a plusieurs États, dont l'État militaire qui représente la précision, l'ordre. Sau đó có một cái cạnh mà nghĩa là tôi để ý là trong cái pháp của mình nó có một cái trật tự rất là gần như là nghĩa là trật tự mà nhà binh phải có, là nghĩa là phải có trật tự, phải có quy củ, phải có tất cả những các cái gì mà nghĩa là cần thích hợp với tôi. Et puis au fur et à mesure de la pratique, j'ai commencé à développer un peu de compassion. Và sau một thời gian hành thiền đó, thì tôi bắt đầu khai triển một chút các cái là sự hòa ái và nghĩa là sự thông cảm với lại trong tôi. Et puis la compassion s'est développée de plus en plus. Rồi sau đó cái hòa ái đó từ từ nảy nở hơn trong tôi. Donc le bénéfice de cette, pour mon expérience, le bénéfice de cette pratique a été petit à petit de me sentir mieux avec les autres et d'essayer de comprendre mieux les autres. Và sau đó nhờ cái sự phát triển đó mà trong đời sống tôi hiểu những người mà tôi nghĩa là gần gũi hơn. Et maintenant, je continue pour pouvoir m'améliorer encore davantage, bien que ça prenne toujours beaucoup de temps, ça arrive petit à petit. Il ne faut pas espérer avoir des résultats rapidement, mais il faut être patient et continuer. Và tới ngày hôm nay ấy, thì tôi vẫn tiếp tục để hành thiền và tôi cố nghĩa là sửa đổi và từ từ chứ không có gấp. Nhưng mà đối với tôi thì nghĩa là từ từ tôi có sự thay đổi trong tôi. Et plus on continue, et plus le cœur change. Và mình càng tiếp tục đó, thì mình thấy nghĩa là cái tâm của mình nó càng là thay đổi. C'est pourquoi je vous invite à continuer à bien pratiquer, sans espérer de résultats rapides, mais de bien vous accrocher. Cho nên tôi có một lời khuyên là xin các bạn nghĩa là tiếp tục hành thiền và tiếp tục những gì mà các bạn đã bắt đầu, mà đừng có mong mỏi một sự thay đổi nào nhanh chóng, nhưng mà nghĩa là cái sự thay đổi đó nó sẽ đến từ từ. Et si je peux vous recommander quelque chose, c'est que lorsque vous rentrez le soir du travail, de faire la respiration allongée, c'est très bénéfique et ça calme des soucis de la journée. Và tôi có một nghĩa là điều nhắn nhủ với các bạn nữa là nếu mà sau một ngày làm việc, khi các bạn về thì các bạn nghĩa là nên làm cái pháp luân chiếu minh, là tại vì nghĩa là cái pháp luân chiếu minh mà thầy Tám dạy cho chúng ta đó là nó sẽ nghĩa là giúp các bạn nghĩa là tìm lại được sự thanh tịnh rất là dễ. Avec cette méthode, nous ne sommes pas seuls non plus. Moi, je suis célibataire, je n'ai pas de famille qui m'entoure, je suis pratiquement seule et je ne me sens jamais seule. Je pense beaucoup à Monsieur Tam, je place les mots de temps en temps, pas tous les jours, comme beaucoup malheureusement, mais je me sens bien avec cette pratique.
Một điều nữa mà tôi muốn nghĩa là chia sẻ cùng các bạn đó, là khi mình hành cái pháp thiền này đó thì mình không có nghĩa là cô đơn. Tuy tôi là độc thân, tôi ở một mình từ bao nhiêu năm, nhưng mà lúc nào tôi cũng nghĩ tới thầy Tám. Lâu lâu thì tôi cũng niệm Phật, và tôi cũng là như mọi người không có niệm Phật thường xuyên, nhưng mà nghĩa là tôi cố hành thiền và nghĩa là tôi cố niệm Phật, và luôn luôn tôi nhớ tới thầy Tám, thì lúc đó tôi không có cảm thấy cô đơn gì hết, và luôn luôn tôi thấy có một sự nghĩa là an ủi trong tôi. Alors je vous souhaite bon courage parce que nous sommes tous plus ou moins paresseux, bien sûr, mais essayons de tendre au meilleur et nous avons une pratique, alors il faut l'utiliser. Và nghĩa là tôi chúc các bạn nghĩa là nhiều can đảm để tiếp tục. Je voulais rajouter quelque chose par rapport à Jacqueline. Tôi muốn xin thêm một chút những điều mà chị Jacqueline đã nói. Jacqueline a une grande force. Và chị Jacqueline có một sức mạnh rất lớn. Elle pratique la méthode depuis 30 ans, c'est ça? Depuis 30 ans déjà. Và chị ấy hành thiền từ 35 năm. Et elle a ce courage de pratiquer seule parce qu'elle est isolée des autres. Và chị có cái can đảm là chị hành thiền một mình, và là tại chị sống có một mình. Et malgré ça, elle est toujours parmi nous. Alors je vous demande vraiment de l'applaudir. Và dù cái sự cô đơn đó, nhưng mà nghĩa là nếu trong mỗi một dịp thì chị luôn luôn có mặt giữa chúng ta, với chúng ta, để chia sẻ với chúng ta. J'aimerais continuer par Alain, que nous connaissons tous, Alain, n'est-ce pas? Chúng Une ta tiếp tục, celebrity man. chúng ta tiếp tục bằng Alain, mà nghĩa là mọi người giữa chúng ta đây đều biết đến Alain. Chúng tôi xin nghĩa là các bạn nghĩa là cho anh Alain một tràng pháo tay. Alain fait de grandes choses dans vos vies depuis longtemps. Và Alain đã nghĩa là hành thiền vô ly từ lâu lắm rồi. Ces derniers temps, il a dû un petit peu on va dire, se retirer, car il a eu quelques difficultés dans sa vie. Và ít lâu nay thì anh ít xuất hiện vì anh có gặp những trở ngại nghĩa là riêng tư. Et j'aimerais donner la chance à Alain d'ouvrir son cœur. Và tôi muốn cho anh có dịp may là để cởi mở cái tâm của anh, D'exprimer un petit peu son vécu, son ressenti. và để anh có thể nghĩa là phát biểu những cái gì một phần những các cái gì mà Parce anh que đã sống. car je pense que les épreuves que Alain a vécues ces derniers temps ont été très dures. Et peut-être qu'aujourd'hui, c'est une chance pour lui d'avoir cette occasion pour s'exprimer et d'ouvrir son cœur devant vous tous. Và anh Alain đã trải qua những khó khăn rất là mạnh, và có lẽ đây là một dịp để cho anh có thể cởi mở tâm trí và chia sẻ cùng tất cả chúng ta tại đây. Alors si Alain accepte un petit peu d'échanger quelques expériences par rapport à son vécu, son perfectionnement dans la vie spirituelle, comment il a pu surmonter ces épreuves et quels moyens il a utilisés pour le faire. Vậy xin Alain là chia sẻ với chúng ta một phần những các cái khó khăn mà anh đã gặp, làm sao anh đã nghĩa là có thể vượt qua những các cái khó khăn đó, và nhờ những các cái gì mà đã giúp anh trải qua cái khó khăn đó. Le monde d'en haut nous réserve parfois de drôles de surprises. Là các đấng bề trên nhiều khi dành cho chúng ta những điều rất là lạ. J'ai commencé à pratiquer un jour que beaucoup d'entre vous connaissent très bien. Tôi đã bắt đầu hành thiền đó, một ngày mà nhiều bạn có mặt tại đây đã biết. J'ai appris l'importance de cette date quelques jours après. Au moment où ça s'est passé, je ne le savais pas. Tôi rất là
nhớ cái ngày mà tôi đã bắt đầu. J'ai appris le Vovi un jour d'avril 1975. C'est le jour de la chute de Saigon. Tôi gặp được cái vô vi một ngày là tháng 4 năm 1975 là ngày mà nghĩa là Việt Nam đã mất. Mon destin est lié au Vietnam. Là cái đời sống của tôi có một cái liên quan với cái đời sống của các bạn Việt Nam. Je sais que dans cette existence, aujourd'hui, je suis français. Dans le passé, j'ai été chinois et vietnamien. Trong đời sống này á, thì tôi là người Pháp, nhưng mà trong những các cái đời kiếp trước của tôi á, thì tôi là người Tàu. Notre destin à tous, Vous pouvez l'applaudir, oui. notre destin à tous est lié. Nous nous connaissons depuis très longtemps. Đời sống của chúng ta đều có một sự liên hệ giữa chúng ta. Une des questions qui nous a été posée est pourquoi nous pratiquons le Vovi. Một câu hỏi mà được đặt ra là tại sao chúng ta tu cái pháp vô vi này. Quand j'ai connu le Vovi, j'étais jeune. Khi mà tôi biết là cái pháp vô vi này tôi rất là trẻ. Je n'avais pas de problème. Tôi không có vấn đề gì hết. J'avais assez d'argent pour vivre. Tôi có đủ tiền để mà sống. J'étais en bonne santé. Tôi rất là mạnh khỏe. Et pourtant, ma vie ne ressemblait à rien. Nhưng mà đời sống của tôi đó không có ý nghĩa gì cả. Le Vovi, c'est ce qui donne un sens à ma vie. Cái pháp vô vi này đó là một cái pháp mà đã cho tôi một ý nghĩa trong cuộc đời của tôi. Aujourd'hui, j'ai vécu des choses très différentes. J'ai vécu en bonne santé. J'ai vécu Ngày hôm nay á, tôi sống một cái đời sống rất là khác. Tôi rất là mạnh khỏe. J'ai vécu avec de l'argent. Tôi đã sống với có rất nhiều tiền. J'ai vécu avec du travail, un bon travail. Tôi sống với một cái công ăn việc làm. Et puis j'ai vécu malade. Sau đó tôi sống một đời sống bệnh tật. J'ai vécu homeless, sans logement. Tôi lại sống một đời sống vô gia cư, vô nghề nghiệp. J'ai vécu sans travail. Tôi sống không một công ăn việc làm gì hết. Et à ce moment-là, on se rend compte que tout ça, ça n'a pas de sens. Và tôi nhận thấy là tất cả những chuyện xảy ra đó không có ý nghĩa gì cả. Tout ça, ça n'a pas d'importance. Tất cả những điều đó không có quan trọng. La seule chose importante, Một điều quan trọng nhất đó, c'est de garder le contact avec soi-même, avec la partie spirituelle en nous, garder le contact avec Dieu. điều quan trọng nhất đó là mình giữ cái sự liên hệ, sự liên quan tới nghĩa là cái đời sống của mình, đời sống tâm linh của mình và với Thượng Đế. Le seul malheur dans la vie, c'est quand on perd le contact avec Dieu. Cái điều mà nghĩa là khổ tâm nhất đó, có thể đến với chúng ta đó là mình mất cái sự liên hệ giữa với Thượng Đế. Parce qu'alors la vie perd tout son sens Và lúc đó thì đời sống chúng ta không có ý nghĩa gì cả et plus rien n'a d'importance. và không có gì là quan trọng cả. J'ai été président de l'association, Tôi đã là hội trưởng của Hội Ái Hữu. j'étais un des responsables du comité d'organisation des congrès. Tôi là một trong những người nghĩa là phụ trách việc tổ chức đại hội. Aujourd'hui, je ne suis plus rien. Ngày hôm nay tôi không có một cái chức vụ gì hết, Mais je suis votre frère à tous. nhưng mà tôi là một bạn của tất cả các bạn có mặt tại đây. C'est ça que j'ai Một appris. người anh em. C'est ça que j'ai appris. Et ça, c'est une très grande joie pour moi. Và đó là điều mà tôi học được và đó là điều làm tôi vui sướng nhất. Merci à tous du fond du cœur. Cảm ơn tất cả các bạn tại đây. Alain nous a... Excusez-moi, je suis émue. Alain nous a montré la grande valeur de vos vies.
Alan đã cho chúng ta thấy sự cao cả của cái pháp vô vi này. La grande valeur du vô vi, c'est l'amour de chacun, l'amour de tous les pratiquants, l'amour de Dieu. Sự cao cả đó nằm ở trong sự nghĩa là yêu thương của tất cả các bạn có mặt tại đây, sự yêu thương Thượng Đế. L'amour du vô vi, c'est aimer et pardonner et développer son cœur de compassion. Sự cao cả của vô vi là nghĩa là tha thứ và thương yêu. Et l'on voit que Alain il a pu surmonter ces épreuves, toutes ces épreuves difficiles grâce à la méthode. Et ça, c'est le bien le plus précieux. Là Alain đã trải qua tất cả những khó khăn của anh ấy, và nhờ cái pháp hành thiền này, thành thử tôi nghĩ là đó là một cái là rất là quý, một món quà rất quý. Mais Alain ne peut pas dire qu'il est rien, Alain không có thể nói là anh không có gì cả, car il a une grande valeur aux yeux de tous. và anh có một cái mà giá trị nghĩa là rất là lớn, là tất cả các bạn đạo có mặt tại đây. Maintenant, nous allons passer dans un pays plus froid, Québec, à Toronto. J'aimerais donner la parole à Long, qu'il exprime un petit peu aussi une expérience de sa vie qui l'a beaucoup marqué. C'est vrai qu'il faut savoir ouvrir son cœur. Le fait d'ouvrir son cœur, ça aide tout le monde. Et ça vous aide, ça aide à la fois ici les amis pratiquants, mais ça vous aide aussi vous. Donc, j'espère que Long nous donnera cette chance d'échanger quelque chose avec nous. Và nhận lời cho anh Long, là anh Long cũng đã có trải qua một cái kinh nghiệm rất là quý và muốn chia sẻ với tất cả các bạn. Xin chào các bác, je vais parler en français. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, ça fait déjà 20 ans, c'est le 24 décembre. C'est là que j'ai commencé mon entrée dans la vie spirituelle. Và hôm nay là chúng tôi có mặt ở đây là bữa nay là đánh dấu 20 năm mà tôi nghĩa là đã gặp được cái pháp này. Comment je suis rentré dans la voie spirituelle? Parce que j'étais malade. Tại sao nhờ cái gì mà tôi đã gặp cái pháp này đó, là tại vì nghĩa là trong lúc đó tôi bị bệnh. Le 24 décembre, j'étais malade. Je ne pouvais plus rien faire. J'étais dans le lit et ma femme et les enfants sont partis au centre d'achat. Ngày 24 tháng 12 đó, thì tôi nghĩa là bị bệnh và tôi nằm trong một cái giường bệnh. Alors, j'ai dit, si je dois mourir, je dois mourir. Alors, je me traînais devant la statue de la Vierge Marie. Et au lieu de prier, j'ai pleuré. Tôi trong lúc đó, trên giường bệnh của tôi thì tôi nghĩ là nếu mà tôi phải chết thì tôi chấp nhận và nghĩa là tôi quỳ trước hình tượng của nghĩa là Đức Mẹ, Đức Mẹ trong tại vì anh Long đó là đạo Công giáo nên nghĩa là Đức Mẹ La Vierge Marie là tượng trưng cho nghĩa là duy trì cái mẫu của nghĩa là đạo chúng mình. Alors j'ai pleuré pendant 1 heure. J'ai pas pu prier. Thay vì cầu nguyện đó, thì anh quỳ trước Đức Mẹ và anh khóc trong 1 tiếng đồng hồ. Et quand j'ai pleuré après, j'étais en forme et j'ai décidé que ma vie va changer à partir de cela. Sau khi khóc 1 tiếng đồng hồ đó, thì tôi thấy là rất là khỏe và tôi quyết định là bắt đầu từ đây đời tôi sẽ thay đổi. Et j'ai cherché une méthode pour pratiquer. Và tôi tìm một cái pháp để mà hành thiền. Alors, ma sœur de Calgary m'a envoyé les livres de M. Hovenheim et La vérité par Dieu. Sau đó thì nghĩa là người chị của tôi đã gửi cho tôi một cuốn sách của ông Hồ Văn Em
Người chị tôi ở Calgary gửi cho tôi cuốn sách của ông Hồ Văn Em và cái Thượng Đế Giảng Chân Lý. Et j'ai lu le livre en un mois et j'ai su que la méthode, c'est pour moi. Tôi đọc mấy cuốn sách đó trong 1 tháng và sau đó thì tôi biết là cái pháp đó là cái pháp nghĩa là dành cho tôi. Alors j'ai commencé à pratiquer tout seul. Và tôi bắt đầu hành thiền một mình. Et après, j'étais allé à Calgary après pour rencontrer ma famille. Và sau đó thì tôi đi Calgary để gặp gia đình tôi. J'ai rencontré un pratiquant vô vi. Tôi gặp một bạn đạo vô vi tại Calgary. Et la nuit j'ai dormi et j'ai eu une vision. Sau đó thì một đêm tôi nằm ngủ và tôi đã thấy một ấn chứng. Dans ma vision, j'ai rencontré Dieu. Trong cái ấn chứng đó thì tôi gặp Thượng Đế. Et à partir de ce jour-là, quand je suis revenu de Calgary, j'ai commencé à pratiquer systématiquement la méthode. Và sau đó khi trở về Montréal lại đó thì tôi bắt đầu hành thiền cái pháp này. Et j'ai vu des changements mystiques à l'intérieur de moi. Và tôi thấy những sự thay đổi, những ấn chứng rất là huyền bí trong tôi. Et j'ai vu que ça ouvrait mon cœur. Và tôi thấy là cái tâm của tôi nó mở. Et je sais que quand je médite la méthode et que je fais par amour, ça va très bien. Và khi mà tôi hành thiền cái pháp này đó, thì mà với tất cả cái tình thương của tôi thì nghĩa là tôi thấy là rất là khỏe mạnh. Et plus je pratique la méthode, Và càng hành thiền cái pháp, plus je ressens Dieu à l'intérieur de moi. tôi lại càng nhận thấy, cảm nhận được nghĩa là Thượng Đế ở trong tôi nhiều hơn. Et j'ai su que peu importe où j'allais, Dieu est toujours à l'intérieur de moi. Và tôi cảm nhận được là bất cứ tôi đi đâu thì Thượng Đế luôn luôn ở trong tôi. Et Maître Tam, un jour, il m'a fait rentrer pour parler avec lui. Và một ngày Đức Thầy đã gặp tôi và để cho tôi nghĩa là được ý kiến Đức Thầy. Et M. Tam m'a pris dans les mains et il m'a dit, Và Thầy Tám nghĩa là cầm tay tôi và Thầy Tám nói, la sérénité va travailler avec toi. Đấng Thanh Tịnh sẽ làm việc với anh. Et j'ai vu que M. Tam me disait des choses que je ne comprenais pas dans le temps et que maintenant, je vois que ça se réalise. Lúc đó thì tôi không hiểu những gì Thầy Tám nói với tôi, nhưng mà ngày hôm nay thì tôi thấy những gì Thầy Tám nói đã bắt đầu nghĩa là đã được thực hiện. Je peux vous dire que pratiquer la méthode vô vi avec le cœur, sincèrement, simplement, nous réalisons Dieu à l'intérieur de nous. Và tôi có thể nói với cùng các bạn là nếu mà chúng ta hành thiền với tất cả tâm trí của chúng ta, với tất cả tâm thành của chúng ta, thì chúng ta sẽ nghe là cảm nhận được Thượng Đế ở ngay chính chúng ta, trong ta. Et je sais que nous sommes venus ici, c'est par amour. Và tôi biết rằng là nếu chúng ta tới đây là vì nhờ tình thương. Et à chaque fois que je pratique la méthode et que je pense à Dieu, Và mỗi lần mà tôi hành thiền và tôi nói chuyện với Thượng Đế, alors les larmes me viennent. lúc đó tôi khóc. Parce que je me rappelle, Vì tôi nhớ rằng nous sommes venus dans le ciel chúng ta tới đây từ trên trời. C'est pourquoi Vì lý do đó, nous devons apprendre à nous aimer, à nous pardonner, ne pas faire de séparation, vì vậy chúng ta không phải học là thương yêu, tha thứ, đừng có chia rẽ. et la séparation
le plus dur, c'est de juger chacun de nous à travers la pensée. Và cái sự chia rẽ đó nghĩa là ở ngay giữa chúng ta. Et de nous apprendre à nous estimer, à nous apprécier dans l'amour véritable. Và dạy cho chúng ta nghĩa là thương yêu nhau và tha thứ nhau trong cái tình thương thật. Et quand nous aimons véritablement, Khi chúng ta thương yêu thật sự, nous pouvons lâcher prise, chúng ta có thể buông bỏ, nous pouvons apprendre l'humilité chúng ta có thể học sự khiêm nhường, et nous pouvons apprendre à harmoniser nos rayons d'énergie yin et yang. và chúng ta có thể nghĩa là hòa hợp cái luồng điển âm dương. J'ai beaucoup de choses à vous dire, mais la seule chose que je voudrais répéter ici, nous sommes tous une famille de lumière. Tôi có rất nhiều điều để nói với các bạn, nhưng mà nghĩa là chỉ có một điều tôi cũng muốn nói với các bạn là chúng ta là những người con của ánh sáng, là chúng ta một gia đình. C'est pourquoi nous ne pouvons que nous aimer seulement. Vì lý do đó mà chúng ta chỉ có thể thương yêu nhau thôi. Je vous remercie. Tôi thành thật cảm ơn các bạn. Les amis pratiquants dans ce groupe expriment beaucoup aujourd'hui leurs sentiments, ouvrent leur cœur envers vous, et c'est vrai que c'est très difficile de le faire. Các bạn có mặt tại đây đã cởi mở tâm trí của các bạn ấy với chia sẻ với tất cả chúng ta ở đây, và rất là khó để mà nghe. Il faut un grand courage et je vous demande encore vraiment de les applaudir pour les encourager. Merci. Đó là một điều rất khó, để chúng ta xin các bạn nữa là cho một tràng pháo tay. On voit que vos vies, en fait, on ne rencontre pas le vos vies par hasard. Chúng ta nhận thấy là không phải là một sự ngẫu nhiên hay là một sự tình cờ mà chúng ta gặp được cái pháp vô vi này. Vos vies, c'est vraiment un miracle. Cái pháp vô vi này đó thì có thể nói là một phép lạ. Donc c'est un miracle dans les grandes choses et les petites choses. Cái phép lạ đó nghĩa là thể hiện qua những cái chuyện lớn hoặc những chuyện nhỏ. Et j'aimerais donner la parole à Wewa pour qu'elle exprime quelque chose, une expérience de sa vie. Xin chị Hòa nói đôi lời với chúng ta. Qui pour moi est un véritable miracle. Và đối với chị thì đó là một phép lạ rất lớn. Bonjour à tous. Xin chào các bạn. Je connais la méthode depuis février 86. Tôi biết được cái pháp này từ tháng 7 năm 1886. J'aimerais parler de la piété filiale. Tôi muốn nói về cái tình cha con. Ce que le Vovi m'a appris, Những điều mà vô vi đã dạy tôi c'est qu'il fallait développer son potentiel et, de pardon et d'amour. là chúng ta phải nghĩa là phát triển cái khả năng tha thứ và thương yêu. Tout au début de ma pratique, c'est ce que Père m'a dit. Đó là những điều mà cha đã chỉ dạy cho tôi trong lúc ban đầu. Que je devais développer mon pouvoir de pardon et d'amour. Là tôi phải phát triển cái khả năng tha thứ và thương yêu của tôi. J'ai grandi sans mes parents. Tôi đã lớn lên mà không được cha mẹ chăm sóc. Le peu que j'ai reçu de mes parents a été énormément de violence. Có một vài điều mà tôi nhận được
từ cha mẹ tôi là một sự là rất là. Et puis j'ai été placée à la DAS. Sau đó tôi được đặt tại nhà gần như là mồ côi. Un jour, j'ai rencontré le Vauvy. Một ngày nào đó tôi đã gặp một pháp vô vi. Et puis j'ai rencontré Père. Và tôi gặp cha. Je lui ai parlé de ma maman en particulier. Tôi đã nói với cha về mẹ của tôi. Et il m'a dit que je devais aimer ma mère. Và cha nói với tôi là tôi phải yêu mẹ của tôi. Et là, je me suis dit, Và lúc đó tôi tự nói trong tôi. il ne sait vraiment pas ce que j'ai vécu. Cha không biết những gì tôi đã phải trải qua. La vie a fait que j'ai dû m'occuper d'elle. Đời sống đưa đẩy tôi làm tôi phải là lo cho mẹ tôi. J'ai dû prendre une grande responsabilité. Tôi đã phải nhận một trách nhiệm rất lớn. Je me suis occupée d'elle au début par devoir, Mới đầu tôi lo cho mẹ tôi vì bổn phận, pensant ainsi accomplir mon devoir de piété filiale. nghĩ rằng là làm như vậy thì tôi sẽ là một phần nghĩa là hiếu của tôi. Et très égoïstement, je me disais, Và một cách rất là ích kỷ tôi tự nói với tôi rằng elle finira bien par m'aimer. bà ấy một ngày nào đó bà ấy sẽ yêu thương tôi. Ça ne marchait pas tout à fait comme je le pensais. Nhưng mà nghĩa là mọi sự đều xảy ra không như tôi mong muốn. Et puis un jour, je me suis dit, et si c'était moi qui devais commencer par l'aimer tout simplement? Và một ngày nào đó tôi nghĩ rằng là điều mà tôi có lẽ phải làm là bắt đầu tôi phải yêu mẹ tôi. À partir de ce jour-là, la relation entre ma mère et moi a totalement changé. Và từ ngày đó thì nghĩa là cái sự liên lạc giữa mẹ tôi và tôi hoàn toàn thay đổi. J'ai compris que m'acquitter de mon devoir de piété filiale, ce n'était pas simplement une chose mécanique, ni juste un devoir. Tôi hiểu rằng là làm tròn cái chữ hiếu của tôi ấy, không phải là chỉ làm những việc nghĩa là máy móc và hàng ngày và trông nom mẹ tôi, Mais que je devais réellement aimer ma mère. và mà tôi phải thương yêu mẹ tôi một cách thành thật. Avec le temps, j'ai compris sa souffrance. Và với thời gian tôi đã hiểu sự đau khổ của mẹ tôi. Et je l'aimais de plus en plus. Và tôi từ đó càng ngày tôi lại càng thương yêu mẹ tôi hơn. Ceci, je le dois au Vauvy. Cái điều đó tôi đã nhờ vô vi. Je le dois à notre maître. Tôi nhờ Đức Thầy. Quand j'étais enfant, je faisais une prière. Rồi khi mà tôi còn nhỏ, tôi có đọc một cái, tôi có cầu nguyện. Je demandais à Dieu de ne jamais détester ma mère. Tôi xin Thượng Đế cho tôi đừng bao giờ ghét mẹ tôi. Une fois encore, grâce au Vauvy, Một lần nữa nhờ vô vi, j'ai pu vraiment aimer ma mère. tôi đã thương yêu mẹ tôi một cách là rất là thành thật. Mais le plus beau cadeau, Nhưng mà nghĩa là cái món quà đẹp nhất, ce n'est pas tant que je lui ai tout pardonné et que je l'aime, không phải là nghĩa là tôi đã tha thứ cho mẹ tôi, mà tại là vì tôi yêu mẹ tôi thật tình. mais le plus beau cadeau qui m'ait été donné, c'est non seulement que j'ai une mère, mais que j'ai retrouvé ma maman. Và cái món quà lớn nữa là nghĩa là không phải là tôi chỉ thương yêu mẹ tôi, mà tôi đã tìm ra được mẹ tôi và yêu mẹ tôi thật tình. Aujourd'hui, si je dois faire une prière, Nếu mà ngày hôm nay tôi phải cầu xin, elle a aujourd'hui 81 ans.
Ngày hôm nay mẹ tôi 81 tuổi. C'est qu'elle puisse, elle aussi, rencontrer dans une prochaine existence le Vovi. Là kiếp sau này tôi chúc cho mẹ tôi có thể gặp được vô vi trong một kiếp sau. Et je lui souhaite aussi, c'est de pouvoir accéder à des sphères plus légères. Và tôi hy vọng rằng mẹ tôi có thể là đạt được những tầng lớp nhẹ hơn. Et que de cette estrade, bien que très loin par les kilomètres d'elle, Và từ đó, dù cho là xa mẹ tôi, mais reliée à elle, je lui souhaite et je lui offre tout mon amour. và qua không gian và thời gian thì tôi sẽ chúc cho mẹ tôi được C'est mon souhait le plus, gửi tới mẹ tôi tất cả tình thương của tôi. mon souhait le plus cher est de sauver ma mère. Và nguyện vọng quý nhất của tôi là tôi có thể là cứu vớt mẹ tôi. Je rends gloire à Maître Tam. Tôi xin ca tụng đức các thầy của chúng ta. Je rends gloire à Bouddha et à Dieu. Tôi xin ca tụng Đức Phật và Đấng bề trên pour m'avoir apporté ce cadeau le plus précieux que j'ai pu trouver en ce monde. đã cho tôi được gặp cái pháp. C'est celui de pouvoir ouvrir un tout petit peu mon cœur de compassion. Và có thể giúp cho tôi được mở một tí cái tâm từ bi của tôi. Voilà, je vous remercie. Tôi thành thật cảm ơn tất cả các bạn. Je sais qu'il nous reste peu de temps, mais je pense que nos témoignages sont tellement importants et c'est tellement fort que j'aimerais qu'on nous laisse encore 2-3 minutes pour nous exprimer un petit peu. Merci. Cái kinh nghiệm bản thân rất là có thể chúng tôi xin các bạn mấy phút nữa. Je vais juste laisser la parole à Marie-Thérèse, que Cannes souhaite qu'elle s'exprime et qu'elle nous ouvre aussi son cœur. Pour moi, c'est le contraire d'Alain. Je n'ai jamais eu d'argent. Đối với tôi đó thì hoàn toàn khác ngược với Alan. C'est sûrement un gros karma. Tôi có một cái nghiệp rất là lớn. Mais plus je pratique et plus je me sens riche. Nhưng mà nghĩa là tôi càng hành thiền đó, thì tôi lại càng thấy tôi giàu. Je peux voyager, je peux aller partout dans le monde. Tôi có thể đi khắp mọi nơi. Je reçois des cadeaux de tout le monde. Tôi nhận được những món quà của tất cả mọi người gửi đến cho tôi. On m'habille, on me donne tout ce que j'ai besoin. Người ta cho tôi quần áo. Et autour de moi, tout a changé, tout est devenu bien. Xung quanh tôi tất cả mọi sự đều thay đổi. Les gens qui me détestaient m'adorent. Những người mà trước đây ghét tôi, bây giờ người ta thương yêu tôi. C'est une expérience très très riche que de rentrer dans le Vovi. Đó là một kinh nghiệm rất là giàu, cao quý và được gặp pháp Vô Vi. Oui, j'ai eu beaucoup de problèmes de santé, d'accidents de toutes sortes, mais je n'ai jamais lâché ma voie spirituelle, ma pratique. Tôi đã gặp rất nhiều khó khăn về sức khỏe, nhưng không bao giờ tôi bỏ cái pháp Vô Vi này. En pensant que c'était ça qui me sauverait et ça qui sauverait ma famille. Và vì tôi nghĩ rằng đó là cái pháp mà sẽ cứu tôi và cứu tất cả gia đình của tôi. Je vous remercie, je ne prends pas le temps aux autres. Je vous remercie. Cảm ơn các bạn.
nous avons vu à travers tous ces témoignages riches d'expérience, la grande puissance du Vovi. Chúng ta nhận thấy là qua những cái kinh nghiệm bản thân của những các bạn đã trình bày ở đây, tất cả những sự cao quý, cao cả của cái pháp vô vi này. Et à travers... Oui, merci. Vous pouvez applaudir, oui. Xin các bạn cho một tràng pháo tay. Et quand j'entends tout le monde, j'entends toute cette force, toute cette émotion, toutes ces expériences riches, je dis que vraiment nous sommes les plus forts. Và nhiều khi mình nghĩ là chúng ta là những người nghĩa là rất là mạnh giỏi qua những các cái kinh nghiệm rất là cao quý, và chúng ta biết thấy cái sự sức mạnh của vô vi nó như thế nào. J'aimerais saluer tous les témoignages de ces amis pratiquants, tout leur courage qu'il a fallu pour exprimer leur cœur. Et vraiment, je leur dis bravo. Và chúng tôi nghĩa là thành thật họ nghĩa là ca tụng nghĩa là những cái can đảm, những bạn đây đã can đảm nói chia sẻ những các cái kinh nghiệm rất là bản thân. Và on nous a dit qu'il n'y avait pas beaucoup de temps pour finir. Je ne sais pas si Cannes a le temps de terminer ou un tout petit peu. Oui? Non, et c'est fini. C'est fini, il peut? Oui, allez, Cannes, on te laisse 5 minutes. Cannes, pardon. Anh Khanh. Xin chào tất cả các bạn. Je m'appelle Khan et je suis médecin à La Réunion. Tôi tên là anh Khánh và tôi là bác sĩ tại tỉnh Réunion. Je vous rassure tout de suite, mon histoire est beaucoup plus simple que mes camarades. Câu chuyện của tôi rất là đơn giản hơn câu chuyện của các bạn của tôi. J'ai connu le Vovi il y a 10 ans simplement, et c'est ma grande sœur et mon beau-frère qui m'ont introduit la méthode. Les choses se sont accélérées avec le décès de ma mère, et puis depuis, je pratique la méthode. Tôi gặp cái pháp này cách đây 10 năm. Anh em chị của tôi đã chỉ cho tôi cái pháp và tôi bắt đầu hành thiền, nhưng mà nghĩa là mọi sự đã nghĩa là đi đến rất là nhanh chóng với mẹ tôi trong dịp mẹ tôi bị mất. Je voudrais vous faire partager mon expérience en tant que médecin. Tôi muốn chia sẻ cùng các bạn kinh nghiệm của tôi dưới khía cạnh của một người bác sĩ. Parce que je vois beaucoup de malades et je m'intéresse à la maladie, et puis on se rend compte qu'on est soi-même malade. Tôi gặp rất nhiều bệnh nhân. Pourquoi pratiquer le Vovi? La pratique de Vovi, c'est surtout pour rétablir la santé. Là tại sao hành thiền vô vi? Hành thiền vô vi, việc đầu tiên là mang lại cho chúng ta được sức khỏe. Pourquoi la santé? Parce que nous vivons dans une société difficile qui nous rend malades de beaucoup de choses. Tại sao chúng ta cần sức khỏe? Là tại chúng ta sống một xã hội đầy khó khăn, là cái xã hội đó làm chúng ta bị bệnh tật. La société est difficile, le travail est difficile, les gens sont difficiles, tout est difficile. Công ăn việc làm của chúng ta khó, xã hội rất khó, và tất cả mọi người chúng ta ai cũng đều khó cả. Et la pratique Vovi pour un médecin est très efficace, parce que nous, en tant que médecins, on ne peut donner que des médicaments. Et la pratique Vovi apporte quelque chose de plus important ou de plus facilement utilisable et sur une longue durée que le médicament. Một bác sĩ thì chỉ có thể nghĩa là giúp bệnh nhân bằng cách cho người ta những đơn thuốc và không có thể mang lại cho người ta những gì ngoài những các cái đơn thuốc cả. Très rapidement, les résultats de la pratique Vovi. Premièrement, au niveau du cerveau, au niveau de la tête, nous avons des pensées beaucoup plus claires, beaucoup plus ordonnées. Kết quả của cái pháp thiền vô vi là nghĩa là mang đến cho chúng ta một cái tâm trí nghĩa là rất là sáng suốt. Nous savons reconnaître ce qui est malsain,
ce qui est bon pour nous, et donc nous pouvons après choisir en bonne lucidité. Thì khi chúng ta có một cái sự sáng suốt thì chúng ta biết các cái gì thích hợp với chúng ta, cái gì tốt, cái gì xấu, và chúng ta có thể chọn lựa. Pour les deux autres choses qui nous rendent malades, c'est-à-dire les sentiments et nos émotions, la pratique est très intéressante parce que ça nous permet non pas de supprimer ces sentiments et émotions, mais de pouvoir les vivre avec eux sans être détruits ni troublés. Điều mà làm cho chúng ta mắc phải những các cái bệnh là tâm trí của chúng ta hay là những tình cảm của chúng ta, thì pháp vô vi có cho chúng ta được nghĩa là trải qua những các cái khó khăn đó. Le monde extérieur agresse beaucoup nos cinq sens et de par ça nous sommes malades, et la méthode est là pour réduire cette pression, ce stress. Đời sống xung quanh chúng ta làm cho chúng ta luôn luôn chúng ta xâm nhập chúng ta và làm cho chúng ta bệnh. Thành thử ra nghĩa là pháp thiền làm cho chúng ta nghĩa là trải qua tất cả những các cái khó khăn đó. La pratique de la méthode nous rend plus légers parce que on est quelque peu moins attaché aux choses qui nous entourent, que ce soit les idées, le monde extérieur, les émotions, et donc la vie devient beaucoup plus simple, beaucoup plus paisible et beaucoup plus sereine. Sự hành thiền pháp giúp cho chúng ta được nhẹ hơn và buông bỏ dễ hơn. Et je voudrais conclure pour la dernière question, c'est-à-dire d'où vient la foi. Ça, c'est une question qui est difficile parce que ça relève de beaucoup de choses. Mais disons, pour être pratique, je pense qu'il faut avoir la foi en nous-mêmes, c'est-à-dire la foi en notre corps. Notre corps a les moyens de nous réparer et de nous consoler à travers, par exemple, la respiration, la méditation. Tous les éléments sont là, tous les outils sont là. Cái vấn đề mà chúng ta thảo luận là về niềm tin, thì niềm tin theo tôi thì là nằm trong chúng ta. Et donc il faut avoir la foi dans ces outils-là, et donc ça nous empêche de trop imaginer, trop rêver. Il faut travailler beaucoup, et comme ça, on aura le résultat. Merci de votre attention. Và cái niềm tin đó là giúp chúng ta khỏi mơ mộng hão huyền. Voilà, pour terminer, nous remercions encore tous les amis pratiquants. Chúng tôi thành thật cảm ơn tất cả các bạn có mặt tại đây. Et pour ma part, c'est la première fois que j'anime un groupe. J'espère que j'ai été à la hauteur. Merci.